chương trình, cái phần mềm mà chuyên cho bác sĩ. Many things inside. Có rất là nhiều thông tin đã nằm trong đó. Also, lead posture change and inside the change related simulations you can find. Và ngay cả những cái vị trí của thay đổi của môi nó cũng được, nó cũng có thể thấy được ở trên này. Những cái tương quan trên dưới nó cũng thể thấy được ở trên này. I'll show you one sample case. 20 years, female patient. She's a freshman in university. Thì ở đây là một cái ca bệnh nhân nữ 20 tuổi. Not so nice. Răng không có được đẹp lắm. A little bit protruded and crowded. Mà hơi bị chìa nhẹ và đồng thời là cũng bị chen chúc. So this is treatment plan. Đây là cái kế hoạch điều trị cho bệnh nhân này. You see, 273 days. Thì ở đây, ở trên bên tay trái đó, thì hiện lớn cái hình này lên thì anh chị thấy ở đây thời gian điều trị đó là 273 ngày. 13 steps means 10 months treatment. Thì tương ứng với lại 13 cái step, tức là khoảng 10 tháng điều trị. This is the estimated result before and estimated result. Đây là cái mô phỏng của tên mình dự đoán cái kết quả cuối cùng là trước và sau. And stripping amount is written here. Và cái lượng mà mình cần phải mài kẽ răng thì nó nằm ở cái bảng cuối. In generally, in my clinics, I'm giving the aligners 4 months, 5 months at once. Thì thường ở trong cái phòng khám tôi thì tôi sẽ đưa cái aligner cho cỡ khoảng là 4 tháng hoặc 5 tháng một lần. Start Thì bắt đầu 5 months. sau 5 tháng. At 7 months, I did the stripping. Và ở cái tháng thứ 7, sau tháng thứ 7 thì tôi bắt đầu mài kẽ răng. 10 months, I finished the case. Và 10 tháng thì tôi kết thúc ca. 4 times and 5 times that's enough. Chỉ cần là bác sĩ chỉ gặp bệnh nhân ở khoảng 4 tới 5 lần là đủ rồi. Same in the lower arch. Tương tự cho cái hàm dưới. 5 months. 5 tháng sau. And at 7 months, I did the stripping. Và sau đó sau 7 tháng, tới tháng thứ 7 thì tôi bắt mài kẽ răng. And 10 months, I finished the case. Và 10 tháng thì tôi đóng khoản. This is before and after treatment. Đây là cái trường hợp trước, có hình ảnh trước và sau điều trị. Start 5 months. Bắt đầu và sau 5 tháng. At 7 months, I did the stripping. 7 tháng là mài kẽ. 10 months, finished the case. 10 tháng thì kết thúc ca. Midline is well corrected. Và cái đường giữa đã hoàn toàn được chỉnh lại. Finish. Flatten and patient face thin. Đây thì đã sự bằng thẳng và khuôn mặt của bệnh nhân cũng Smile cũng thay đổi. Và cái đường cười của bệnh nhân cũng thay đổi gì. Also head posture changes. Đây thì bà các bạn để ý á, cái vị trí đầu người ta cũng thay đổi. You know, we have aesthetic guidelines. Thì các bạn đã nhớ tôi có một cái phần hướng dẫn thẩm mỹ, cái đường hướng dẫn thẩm mỹ. Totally change it in inside area. Thì cái nhìn vào cái mặt nghiêng của cái răng cửa hoàn toàn được thay đổi. Before and after X-rays. Với cái X-quang trước và sau điều trị. Only 10 months is a treatment. There is a less side effect. I think no side effect. Thì chỉ có điều trị có 10 tháng cho nên là hầu như rất là ít có có cái phản ứng phụ, gần như không có phản ứng phụ trên những cái chân răng. Also, patient smile. Và cũng cái đường cười của bệnh nhân thì lại thay đổi rất là nhiều.
she was very shy at the beginning. Ban đầu thì bệnh nhân thì rất là bản lãng. After 10 months, she got the very full smiles and nice smiles. Nhưng mà sau 10 tháng thì bệnh nhân đã có một cái nụ cười nó tràn đầy và nó rất là đẹp. No surgery, only recliner treatment. The stunt models must be precise. Thì khi mà cái mẫu hàm á, thì cần phải rất là chính xác. We recommend you take impression by silicone or rubber impression material. Chúng tôi thường khuyên các bạn nên bác sĩ nên lấy dấu bằng silicone hoặc là một cái giấy dấu mà rất chính xác. Some dentists has this stand. Có một số nha sĩ thì có cái This is very bad because stone press the impression materials and deform the model. thì một số nha sĩ thì đổ mẫu á, thì người đổ mẫu theo cái cách như thế này là nó là lật ngược cái dấu á, rồi đổ cái thạch cao ở lên phía trên, xong đó là treo lên cái giá như vậy. Thì cái này nó rất là không có tốt, là bởi vì cái độ nặng của thạch cao nó sẽ làm biến dạng. So right side is correct way. Và cái cách đúng là phía bên tay phải theo cái vòng tròn xanh, để lật ngược lại. If you did like this, your first aligners looks like this. Thì nếu mà mấy bác mà làm như thế này á, thì mấy bác sẽ bị cuối cùng cái khay mình nhận về nó sẽ bị như vậy, nó sẽ bị như vậy, bị vẹo. Stunt model deform. Bởi vì cái dấu nó bị biến dạng. This the posterior molars elongated. That's why aligners fit it looks like this. Thì khi nó biến dạng á, thì thường nó là vì cái răng cối ở phía sau á, nó bị kéo dài hơn, cho nên lúc đó gắn vào á, thì nó phải hở ở phía trước. In this case, you have to take an impression again. Trong cái trường hợp như vậy thì bác sĩ phải lấy dấu trở lại. Sometimes you have to extract wisdom tooth before starting the recliner treatment. Và một số trường hợp á, mình đôi khi bác sĩ phải nhổ răng khôn trước khi bắt đầu điều trị. We need the stability. Chúng tôi cần một cái sự ổn định. Good stability generates the exact orthodontic force. Tại vì đến cái sự ổn định của cái khay đó nó mới tạo ra một cái lực ổn định được. So this case, we have to extract the wisdom tooth before starting the recliner treatment. Thì cái ca như thế này chúng tôi các bạn cần phải nhổ cái răng khôn trước khi bắt đầu điều trị. And we need a patient lateral photos. Và chúng tôi cũng cần phải có cái hình ảnh của bệnh nhân ở cái vị trí mà tự nhiên nhất. And X-ray. If you don't have X-ray machines, smiling lateral photo that is available. Và chúng tôi cũng cần có một cái hình ảnh phim sọ nghiêng. Nếu mà trong trường hợp mà bác sĩ không có thể nào chụp được cái hình phim của bệnh nhân á, thì cũng có thể tối thiểu cũng phải có được cái hình ảnh mà bệnh nhân cười, hình nhân nghiêng, hình ảnh mà mặt nghiêng của bệnh nhân đang lúc cười. So with X-ray, this is a facial analysis. Without X-ray, we need the patient smiling photos, and then we can identify the position of incisors, and then you can move. Thì như trên hình đó là hình ảnh, nếu có X-quang thì chúng tôi cũng sẽ thay đổi cái vị trí răng dựa trên cái hình ảnh X-quang. Còn nếu không thì phải có cái hình ảnh của bệnh nhân mà mặt cười nhìn nghiêng của bệnh nhân lúc cười để mà xác định cái vị trí của cái răng cửa hàm trên. Without photo or X-ray, we cannot find the final objective.
Thì nếu mà không có X-quang và cũng không có luôn cái hình ảnh cười của bệnh nhân như vậy á, thì mình không có thể nào xác định được cái vị trí cuối cùng của răng cửa. Tức là mục tiêu của mình đặt cái răng cửa ở đâu, mình không có được cái mục tiêu đó. Please upload the patient photos to identify the incisor position, and then we can offer you nice treatment plan. Cho nên nếu mà mấy anh chị cung cấp được cái hình ảnh mà cười của bệnh nhân đó, thì chúng tôi có thể có cho mấy anh chị được cái vị trí của răng cửa, vị trí được đẹp. Let me introduce our treatment objectives. Thì tôi sẽ giới thiệu với bạn về cái mục tiêu điều trị của cái E-cleaner. Why women want to change their face? Vì sao thì mà con người lại thích thay đổi cái khuôn mặt của mình? Also, why the teeth change the people's impressions? Và cũng vì sao mà cái nụ cười của một con người nó cũng làm cho thay đổi được cái diễn giải của khuôn mặt của bệnh nhân. Which part you looking at the face first? Thì thông thường thì nếu nhìn vào một người đẹp á, người ta nhìn vào khuôn mặt. In generally, you are looking at the face first in eyes. Thông thường thì ở trên cái mặt trên cái khuôn mặt á, thì người ta sẽ nhìn vào cái đôi cặp mắt đầu tiên. And then looking at the teeth and lips. Và sau đó thì sẽ nhìn vào răng và môi. Teeth and lip is very important part to affect the patient facial impression and image. Thì chính vì vậy á, thì cái răng và cái môi á, nó sẽ rất là quan trọng để tạo ra một cái ấn tượng đầu tiên khi người ta nhìn vào khuôn mặt của một con người. We have two considerations for treatment result. First one is aesthetic, second one is functional. So we have to make it balance, functional result as well as aesthetic result. Thì cái mục tiêu điều trị chỉnh nha thì mình sẽ có đặt ra hai vấn đề, đó là vấn đề thẩm mỹ và vấn đề về chức năng. Thì chính vậy mình cần phải có một cái cán cân ở giữa hai cái mục tiêu này. But personally, I want to put more weight in aesthetic result. Thông thường thì chúng ta muốn có một cái sự cân bằng, tức là được cả thẩm mỹ và cả chức năng, nhưng mà với cái ý kiến cá nhân tôi đặt nặng hơn về cái vấn đề thẩm mỹ một chút. Because people's looking for the aesthetics and beauty forgives everything. Bởi vì mọi con người ấy, thì cái bản năng con người là cứ nhìn vào cái gì cái đẹp trước. So our treatment purpose is very clear. We want to change your face and smile. That's it. Chính vì vậy cái mục tiêu điều trị của chúng tôi rất là rõ ràng, là chúng tôi muốn thay đổi cái vị trí của môi và cái đường cười. Can change the lip postures before and after incline. Có thể thay đổi được cái vị trí môi trước và sau điều trị như thế này. Before and after, you see this is aesthetic guidelines. Thì đây là cái trước và sau điều trị và với theo cái đường hướng dẫn thẩm mỹ. Also left side is before. Patient had a big incisor, deep bite, and minor clouding. Thì đây cũng là một cái hình ảnh trước khi điều trị, bệnh nhân thì có hơi cái răng cửa nó hơi bị lớn và nó cắn sâu và hơi bị chen chút nhẹ. After treatment, more relaxable, upright the incisors, and aesthetic overbite and overjet. Và sau điều trị thì bây giờ bệnh nhân đã có cái hình thể răng đẹp hơn, cái răng cửa nó cũng đã được dựng lên và cái cắn đã đạt được cái độ cắn sâu, cắn chìa tốt, cái vị trí môi cũng thay đổi.
That's why alignment is less important. More important thing is to change the smile. Chính vì vậy thì tôi vẫn luôn nói là cái làm thẳng răng nó không có quan trọng hơn đó là cái thay đổi cái đường cười. That's why we need the aesthetic guidelines. Without guidelines, it's not possible to find the final position of incisor. Chính vì vậy chúng tôi cần phải có một cái đường hướng dẫn về thẩm mỹ. Nếu mà không có cái đường này thì chúng ta không có thể nào quyết định được vị trí của cái răng cửa, vị trí đẹp của răng cửa hàng trên. Just we need the two landmark, soft tissue lesion, soft tissue pogonium, and draw the line. Rồi thì chúng ta có hai điểm chuẩn, tức là hai cái đường của trên mô mềm, nasion mô mềm và pogonium mô mềm. Rồi sau đó kéo nối lại với nhau. Starting point of nose, the prominent chin point. Thì thường là mình cái được, tức là một điểm ở trên cái phía mũi và một phía ở phía cằm. If the labial surface of teeth is parallel and close to this line, that is the perfect incisor position. Nếu mà cái mặt ngoài của răng cửa hàm trên đó, thì nó song song với lại cái đường này và nó gần như gần sát với lại đường này nhất thì đó là vị trí lý tưởng. So this is our inclinus treatment goals. Thì đây cũng là một cái mục tiêu điều trị của cái incliner. This is more virtual for aesthetic evaluation. Đây là một Everybody has a cell phone with the cameras. mọi người ai cũng có cái điện thoại mà để mà chụp hình. You can take photos, lateral face of your friend, smiling photos, and then draw the lines. You can evaluate your friend inside position. Mấy bạn có thể quay qua bạn mình đó, chụp cái mặt nghiêm của bạn mình cái xong đó là phân tích thử có nằm đúng cái đường thẩm mỹ này không. Yes. The inside positional evaluations, it affects their treatment goal. How do you think these two patients? Thì các bạn nghĩ gì về cái ca hai bệnh nhân này? These two women has the same problem. Bệnh nhân này có cùng một vấn đề. Mostly Asians has. Hầu hết các người châu Á thì có cùng vấn đề này. Upper incisor pressing the lower lips. Thường thì cái răng cửa hàm trên đó, nó đè vào cái đường môi hàm dưới. She took a bracket treatment 1.5 years, but she was not satisfied on her face because upper incisor pressing the lower lips and then protruded the lower lips forward. Thì vì cái bệnh nhân này á, là đã cố gắng mắc cài được 1 năm rưỡi nhưng mà cái kết thúc nhưng mà cuối cùng bệnh nhân không có hài lòng, và bởi vì cái răng cửa hàm trên á, nó bị nó đè lên trên cái môi của cái hàm dưới, nó làm cho cái môi hàm dưới nó bị chìa ra ngoài. Can you check it by yourself? Open your lips. Mấy chị tự kiểm tra mình thử coi, cho mở môi ra xong hơi. If you feel lower lip touching your upper incisor before closing the door, you have the same problem. Mấy anh chị sẽ tự thử đó, mình há miệng ra xong nó đóng miệng nhẹ trở lại để coi thử là cái răng cửa của mình nó có chạm vào môi của mình không, nếu mà chạm là bị giống cô này. That's why Asian face looks like angry. Dạ, Because the lower lip protruded. và chính vì vậy á, cái khuôn mặt của người châu Á lúc nào nhìn có vẻ nó cũng như lúc nào cũng giận dỗi vậy đó. Nhưng mà tại vì cái môi dưới nó hơi bị chìa ra. However, we can change. Nhưng mà chúng ta vẫn có thể thay đổi được. Like this. Như thế này. Now, lower lip is independent to upper incisor. We put the intrusion and little bit retractions to improve this situation.
Thì như vậy á, cái chúng ta đã bắt đầu làm lún và kéo lùi nhẹ cái răng cửa hàm trên. Thì như vậy cái làm giải phóng được cái môi dưới. So deep bite and protruded incisors has been improved. Thì như vậy thì cái ca này những bệnh nhân bị cắn sâu và hơi chiều cái chiều nhóm răng cửa hàm trên thì bây giờ đã được giải quyết, đã được làm lún và kéo lùi. So when patient comes to your clinics, you can explain it. We can change the lower face, lip posture, smile. Thì như vậy khi bệnh nhân tới thì mình có thể nói cho bệnh nhân mình có thể thay đổi được cái vị trí môi của bệnh nhân và cái đường cười của người ta. Sometimes patients want to see their 3D images. Thỉnh thoảng thì bệnh nhân lại muốn có được nhìn thấy được cái hình ảnh mô phỏng của cái khuôn mặt của người ta trên 3D. We have a solution. Chúng ta cũng có những cái giải pháp. This is a face scanner. Ở đây là cái máy mà để chụp hình 3D. Very cheap. Rẻ lắm. 400 US dollars. Có 400 đô thôi. In Amazon, you can buy directly. Mấy anh chị có thể lên Amazon để mua. But if you are rich dentist, you can buy more expensive one. 2,000, 20,000 scanners too. Nhưng mà nếu mà mấy anh chị giàu á, thì mấy anh chị cũng có thể mua cái loại mà nó xịn hơn của bên nha, thì nó tới khoảng 20.000 đô. More than 10,000 US dollars scan is very good, very precise. Mà nói chung là với cái mức giá mà trên 10.000 á, thì có thể có được cái hình ảnh rất là tốt. But this is not bad. Nhưng mà cái này không tệ lắm. You can plug in your computer and scan the face directly. Nên mấy bạn có thể nối với lại cái máy vi tính của mình rồi xong đó rồi thì sẽ scan cái mặt của bệnh nhân. 1 minute is enough. Scan Chỉ the có face. 1 phút thôi. Then you can get the 3D data. Thì lúc đó thì anh chị sẽ nhận được cái hình ảnh nó như thế này. Hình ảnh 3D như thế này. And then showing these images to your patient. Và sau đó thì sẽ cho bệnh nhân thấy được cái hình ảnh 3D của họ. Patient likes these images. Bệnh nhân thì người ta thích những cái hình ảnh 3D như vậy. And then our software program change the lower face according to the amount of incisor movement. Thì sau đó cái phần mềm của chúng tôi thì có thể cho phép thấy được cái mức độ mà di chuyển của cái môi, cái phần mặt dưới của bệnh nhân. Thì với tùy thuộc vào cái mức độ mà di chuyển của răng. Then can change the patient face according to the amount of stripping and amount of incisor treatment. Thì tùy thuộc vào mà cái mức độ mài kẽ răng và mức độ mà làm lùi răng á, mình có thể thấy được cái sự thay đổi trên cái phần dưới mặt của bệnh nhân. We apply the angular change and horizontal change relationships in the upper lip and lower lip and upper incisor and the lower incisor. There's a very scientific based. Những thay đổi này nó cũng nó dựa trên những cái bằng chứng khoa học rất là chuẩn xác, và chúng ta trong cái phần mềm nó có được những cái tính toán nó để cho nó thay đổi cái tương ứng với lại giữa cái di chuyển của cái răng cửa trên, cái góc của răng cửa trên và răng cửa dưới ấy, thì nó cũng làm di chuyển cái môi tương ứng. This program is free of charge. You can download from our website. Những cái này thì ở trên các anh chị có thể download từ trên website. And most of all, we can introduce the effect of recliners. Also, we can confirm the patient's demand, what they want to change the smile. It's very important thing to motivate the patient
considering about the smile change. Thì với những cái hình ảnh như vậy á, thì mình sẽ cho phép thay đổi lên trên khuôn mặt như vậy, mình cho phép bệnh nhân để mà cái confirm để khẳng định là người ta đúng theo cái nhu cầu của người ta. So that stripping is required in some cases to change the insides of position. Và một số trường hợp á, thì cần phải thay đổi cái vị trí của cái dấu răng cửa, thì người ta cần phải đi mài kẽ răng. And crowded teeth, we can do stripping without extract the teeth. Then we can change the lip posture. It's non-extraction case. Thì những cái trường hợp mà bị chen chúc mà chúng ta có mài kẽ thì chúng ta cũng có thể thay đổi được cái nằm thẳng răng và thay đổi cái vị trí của môi mà không phải nhổ răng. This is a non-extraction case too. We can change the lip protrusion. Thì đây là cái trường hợp mà không nhổ răng thì chúng ta cũng có thể thay đổi được cái vị trí của môi kéo lùi như thế này. And this is a maximum amount of this stripping. 11 millimeters in maxilla, 8 millimeters in mandible. It's big amount. Thì ở đây mấy anh chị cũng biết đó, chúng ta có được cái phần mài kẽ mà tối đa cho từ răng 6 này qua răng 6 kia của cái hàm trên, chúng ta có thể mài tới tổng là 11 mm và cái hàm dưới là khoảng 8 mm. And 3 to 3, maxilla 6, mandible 4 mm. Và nếu mà tính từ giữa răng 3 bên này tới răng 3 bên kia thì mình sẽ hàm trên mình có thể được 6 mm và hàm dưới được 4 mm. For example, this is a stripping case. You did a stripping and then close the space. Chẳng hạn ca này là một cái ca mà về mài răng thì biết anh chị mài cho nó hở ra, xong đó mình sẽ đóng lại. Then inside the lines will retract back too. Thì như vậy mấy anh chị để ý cái vị trí của cái răng cửa đó nó sẽ được kéo lùi. This is a simple relationships between the stripping amount and retraction distance of inside. Đây là cái tương quan giữa cái phần mà cái lượng mà mình mài kẽ để tương ứng với lại cái lượng mình có thể kéo vào. That is 1-to-1 ratio. Thường nó nằm ở trong cái tỷ lệ cũng gần với lại là 1:1. Very simple. Rất là đơn giản. This is a 5 contact point. If you did a 3 millimeters total stripping, that means 1 point contact you can do 0.6 millimeters by 5 point, so total 3 millimeter stripping, then you will get 3 millimeters extraction. Thì như vậy ở đây á, là mấy anh chị có cái khoảng từ răng 3 này tới răng 3 kia thì mình có là 5 cái khoảng để mài kẽ. Thì mình sẽ mài để làm sao được khoảng 3 mm cho thẳng hết. Thì như vậy là cái bài tương ứng là sẽ được khoảng 3 mm kéo vào. Yes, our computer is more precise, but this is just ideas to explain directly to your patient. For example, you can check out the patient overbite. You will have to get 2 millimeters retraction, so you can see total amount of 2 millimeters required for the patient. Thì chẳng hạn như mình có thể kéo quan sát của cái miệng của bệnh nhân và mình thấy là ok cần kéo vào khoảng 2 mm thì như vậy thì mình sẽ tính được cái lượng cần phải mài kẽ nó là 2 mm. So retraction amount and total amount of stripping space, they have a 1-to-1 relationship. Thì có nghĩa là cái lượng mà mình cần mài kẽ răng và cái lượng của cái răng cửa, vị trí của cái phần cắn của răng cửa được kéo vào thì nó sẽ tương ứng theo tỷ lệ 1:1. Also, angular change and horizontal change relationship is 3-to-1 ratio.
Ở đây thì cái góc của cái răng, cái trục răng nó cũng sẽ thay đổi thì theo cái tỷ lệ là 3:1. For example, 3 degrees lingual tippings accompanied with 1 millimeter retraction is there. One milli retraction means by Angular change 3 degrees, they'll bring 1 millimeter retraction. Thì có điều đó có nghĩa là cứ 3 độ để mà nó nghiêng vào trong thì nó có nghĩa nó kéo lùi được 1 ly. 3 độ nghiêng thì tương ứng với 1 ly, cho nên nó vào trong. And 3 degrees radial tippings, yes, 1 millimeter forward move. Rồi mà ngược lại á, thì nếu như mà 3 độ nó quay tăng lên thì như vậy thì nó sẽ là đi ra nó 1 ly. Cái cạnh cánh răng cửa sẽ ra 1 ly. So we are talking about your teeth restricted 2 millimeters according to the total 2 millimeter stripping amount. So 2 millimeter retraction means, yes, 6 degrees lingual tipping is expected. Thì ví dụ như có một ca của bác sĩ mà anh mới thấy là cần và stripping là 2 á, như kéo lùi vào 2 thì nếu vậy nó cái góc trục này nó sẽ thay đổi là 6 độ. So we can imagine the change of incisors according to the stripping and angular changes. Chính vì vậy chúng ta có thể tưởng tượng được về cái thay đổi của cái răng thì cái góc độ của cái trục của răng nó thay đổi khi mà mình muốn kéo thay đổi vị trí răng. Angular change and vertical change is 4-to-1 relationship. It's very interesting. Sự thay đổi của cái góc trục của răng á, nó cũng tương ứng nó thay đổi với chiều cao của răng. 4 degrees lingual tipping followed by 1 millimeter extrusion. Thì như vậy như một khi mà mình thay đổi cái góc trục của răng này là 4 độ á, nó theo tỷ lệ 4:1, cho nên khi mà thay đổi trục này là 4 độ thì nó tương ứng với lại cái răng nó sẽ bị trồi xuống 1 mm. Because angular change is related to the vertical changes. So 4 degrees lingual tipping, 1 millimeter extrusion is accompanied. 4 degrees radial tipping, 1 millimeter intrusion is there. Thì cái góc trục này nếu nó xoay về phía lưỡi á, là 1 mm á, 4 độ á, thì nó sẽ làm trồi xuống là 1 mm, và ngược lại nếu mà nó nghiêng về cái phía má môi má là 4 độ á, thì nó sẽ làm lún đi 1 mm. This is stripping indications in the treatment planners. Thì ở đây là cái bảng mà cho cái chỉ định của cái lượng răng cần phải mài. We have to consider patient incisor position, lip posture, overbite, overjet, and then finally we decided stripping amount. Thì chúng ta cần phải cân nhắc vào cái vị trí của cái răng cửa của bệnh nhân, của vị trí của cái nhóm răng cửa, của cái đường môi, đường cười, sau cái đường thẩm mỹ, rồi sau đó rồi thì lúc đó chúng ta mới có quyết định được là cái lượng cần phải mài răng là bao nhiêu. To apply the stripping procedures, sometimes we can change the gummy smiles. Đôi khi thì chúng ta sẽ dùng cái kỹ thuật mà mài kẽ này mà để chúng ta có thể thay đổi được cái bệnh nhân mà cười cỡ nước. Left side is beginning of treatment, gum showing smiles. You can change. Bên tay trái, hình ảnh bên tay trái anh chị thấy là bệnh nhân này khi cười nó thấy nước. Because patient had this, and we change the incisor position like the right one. Sau khi điều trị thì bệnh nhân như thế này. Even the
crocodile smiles, we can change. Ngay cả những cái người có những nụ cười cá sấu thì chúng ta cũng thể thay đổi. ...20 years females showing their gummy smiles, we can change. Đây là một bệnh nhân nữ 20 tuổi mà nhiều khi cười thấy nướng thì bây giờ mình có thể thay đổi. Stripping plus intrusion combinations, we can change the gummy smiles. Thì khi chúng ta mài kẽ răng phối hợp với lại làm lún răng, chúng ta có thể thay đổi được nụ cười. 24 years female, chief complaint is gummy smiles. Đây là một bệnh nhân bệnh nữ 24 tuổi và người ta có cái than phiền rằng là cười thở nướng. So we have to planning, stripping and intrusions. Thì chúng ta cần phải lên một cái kế hoạch là mình sẽ phải mài kẽ răng và làm lún răng. At 5 months, I did the stripping. Sau 5 tháng, lúc tháng thứ 5 thì tôi bắt đầu làm cái mài kẽ. And 12 months, I finished the case. Và 12 tháng thì tôi hoàn tất. It takes a long time to intrude and retract. Và việc làm lún răng nó sẽ tốn rất là nhiều thời gian. Then you can change. Và như vậy mình có thể thay đổi. Change their smiles. Có thể thay đổi được cái nụ cười của bệnh nhân. Another case, 22 years females. Yes, her complaint was gum showing smiles. Một cái ca khác nữa, bệnh nhân nữ 22 tuổi thì cũng tới than phiền là cái cười thở nướng. Stripping and intrusion combinations had applied to improve the gum showing smile. Thì ca này cũng đã được áp dụng với mình mài kẽ răng và làm lún với eyeliner. 1 year treatment 12 tháng điều trị changed the gum showing smile. và đã thay đổi được cái nụ cười thở nướng. It's different Thì khác nhau. because the lip muscle and incisor is a different stroke. So we can move the teeth upward and backward. Then gum showing size we can change. Nha. Tại vì cái môi á, môi dưới, cái vị trí môi nó cũng được thay đổi và đồng thời cái răng cửa, vị trí răng cửa cũng đã được thay đổi. Cho nên là cái bệnh nhân cười nó đẹp hơn. Looks nice and smart. Thì mình có thể nhìn thấy đẹp hơn, đường cười bệnh nhân đẹp hơn. Big incisor, deep bite, you can change. Những cái trường hợp mà bị cắn sâu, những cái răng cửa mà nó bị trồi xuống thì mình có thể thay đổi. Some patients they are showing lower teeth when smiles. Một số bệnh nhân thì người ta cười á, mình chỉ thấy được cái răng đi hàm dưới thôi. That is old image. Only the old person smiles like this. Thường á là cái đây là thường của những người già. We have to change. Chúng ta phải thay đổi cái này. Same, the lower teeth showing smile. Tương tự đây cái ca mình thấy cái hàm dưới, cười thấy hàm dưới nhiều. Change it because she had the crowding and protrusive incisors in maxilla. Can change. Thì chúng ta có thể thay đổi vì cô này thì cô thấy cô có bị chen chúc và có bị chìa của cái răng hàm trên thì chúng ta có thể thay đổi cái này. So tooth alignment we can improve, and finally we can change the lip posture. So this patient, at the beginnings, we found some the protrusive incisors and crowdings. We finished the recliner treatment, and finally, smile changed nicely. Thì đây cũng là một bệnh nhân. Thì ban đầu thì cái răng cửa nó bị chìa ra và hơi
chen trúc nhẹ thì người đã được điều trị với E-liner và người ta thay đổi như thế này. The patient's smile was like this because she had the midline deviations and some crowding. Bệnh nhân này người ta cười chỉ tới được ở đây thôi, đó là bởi vì sao? Bởi vì cái đường giữa của người ta nó bị lệch. 7 months of treatment. 7 tháng điều trị. Also, patient midline deviation has been corrected nicely Cái đường giữa răng của bệnh nhân đã được chỉnh lại and retracted and uprighted. và được kéo lùi cũng như là đứng lên. Thì chỉ cái môi này gọi là môi Can I hôn được. smile? We can do that. Chúng ta có thể làm được như thế này. This is not only orthodontic treatment. Recliner is cosmetic treatment. Any dentist can do that. Ở đây mình không còn là chỉ là chỉnh nha không nữa, mà mình gọi là chỉnh là về thẩm mỹ, mà tất cả nha sĩ chúng ta đều có thể làm được. Sometimes patient has a double folded upper lip. You see? Ở một số bệnh nhân á, người ta có một cái cười mà môi đôi á, chị để ý thấy có cái đường thấp. We change the incisive positions, intrusion, uprighting, and then finally patient will show the better smile. Và chúng ta cũng thay đổi như vậy, tức là chúng ta kéo lùi cái răng cửa và làm đúng lên, đồng thời là dựng đúng nó hơn một chút thì nó sẽ thay đổi được cái môi cười của bệnh nhân. This patient has a special problem. Only left side is a closed bite. Only left side closed bite. Crossbite. Left side is only closed bite. Right side is okay. Yeah. So also small open bite and big overjet. Thì ở đây ở trên người bệnh nhân này, tại vì thầy nói crossbite, mình xin lỗi tại mình không có thấy crossbite. Không, có thấy không? Ở đây ở bên phía bên tay trái là bệnh nhân có bị cắn chéo và bệnh nhân hơi bị cắn thở, có bị cắn thở. Yes, we can treat. Và chúng ta có thể thay đổi như thế này. So before and after. Đây trước và sau điều trị. Stripping timing is not in the beginning because some crowdings is not easy to make a stripping. Việc mài kẽ răng á, thì thông thường thì không nên làm vào cái giai đoạn đầu, bởi vì lúc đó bệnh nhân còn có chen chúc răng thì nó sẽ không làm cho vấn đề mà mài kẽ dễ dàng. After alignment, that is the best time to make a stripping. Sau khi mà làm thẳng rồi á, thì đây là cái thời điểm mà tốt nhất để mài kẽ. So crowding case, alignment, and then doing a stripping, finish the case. Cho nên chính vì vậy thông thường đó là mình sẽ cần phải trường hợp mà chen chúc á, thì mình sẽ phải làm thẳng răng trước và sau đó mình mài, sau đó mới đóng và họ tắt răng. Like this, crowding case, Như cái răng này. we have to straighten the teeth firstly. Thì cái răng chen chúc mình sẽ phải làm cho cái răng thẳng ra trước. You see some space. Ở đây chị thấy có khoảng hở tim này. This is the best timing. Alignment, no space. Thì sau khi mà làm thẳng răng được như thế này thì đây là cái thời điểm tốt nhất để mà mài kẽ. And stripping, Và sau đó thì là mài kẽ, close the space, đóng khoảng lại, finish. hoàn tất.
So at the beginning, more protrusive lips in the middle, but finally, we can reposition the incisors, the best aesthetic position. Thì như vậy đó là đây là hình ảnh mà trước khi điều trị. Thì sau khi mà cái làm thẳng á, thì nó cái răng nó còn chiều hơn, một môi nó hơi đưa hơn, nó không chỉ để ý. Nhưng mà sau đó mà cuối cùng thì mình mài thì mình sẽ kéo về trở lại để đưa trở lại để đúng cái vị trí của đường thẩm mỹ. That's why we provide you posture simulation program. Chính vì vậy là chúng tôi có thể gửi kèm theo cho bác sĩ là cái hình ảnh của cái thay đổi của vị trí của môi. But there are always exceptions. Nhưng mà luôn luôn chúng ta cũng sẽ có những cái ngoại lệ. Some patient who is living in the far from your clinics, kind of the student, foreigners, that cases is not possible to bring the patient exact on time for sleeping. Thì một số bệnh nhân á, chẳng hạn bị sống xa với cái phòng khám của mình, chẳng hạn như một số du học sinh hay là một số bệnh nhân người nước ngoài, thì người ta sẽ không có thể tới phòng khám của mình đúng một cái thời điểm mà mình sẽ mài kẻ cho người ta được. For example, you have a patient, she's from Hong Kong, just stay here 1 month, but she wants to get recliner treatment by you. At that case, it's not easy to call her back again here for stripping. At those cases, we can do stripping at the beginning. Even crowding is existing. Chẳng hạn như các anh chị có một bệnh nhân, người ta sống ở Hồng Kông, người ta chỉ ở Việt Nam chỉ có 1 tháng thôi, nhưng mà người ta lại muốn là bạn làm chỉnh nha cho người ta. Bây giờ trong trường hợp như vậy, với làm chỉnh nha với e-trainer cho người ta, thì trong trường hợp như vậy mình phải làm cái strip, cái mài kẽ ngay từ ban đầu. But this is a very, very good patient because you have to see only one time. Một bệnh nhân này thì bệnh nhân rất là tốt, và bởi vì mình chỉ cần gặp một lần thôi. Stripping at the beginning. Đây là cái trường hợp mà mài kẽ lúc ban đầu. And then brought the patient whole aligners. Sau đó là đưa hết tất cả những cái liner cho bệnh nhân. And then Sau đó là xong. I have some patient, but this is a exercise case. I recall check every time, but this is our exercise patient. Đây là bệnh nhân thử của tôi á. Tôi kiểm tra thường xuyên, nhưng mà là đây là bệnh nhân tôi thử đầu tiên. Just check. That's why. In case your patient is foreigner, the dormitory student, boarding student, you can do that at the beginning of treatment. She's 28 years, the Singaporean. Đây là cô gái là nữ 28 tuổi, người Singapore. And this is a treatment planner. Đây là kế hoạch điều trị. We did the stripping at the beginning. Chúng tôi đã làm cái mài kẽ ngay lúc ban đầu. Finally, Và cái gọi cuối cùng. visit 2 times. Chỉ đi tới 2 lần. 7 months. 7 tháng. That's it. Chỉ vậy thôi. This is a occlusal adjustment in the 7 months Đây of là visit. đây là cái lúc mà tôi chỉnh cái khớp cắn sau 7 tháng. Also marginal ridge grindings. Và chúng tôi cũng mài đi bỏ đi những cái phần bự rìa. Finally, she got a new smile.
cuối tuần thì cô ấy có một cái nụ cười đẹp. She's working in the Hotel Marina Bay, Singapore. Cô đó làm ở She wants to show her face. Cô này thì làm ở khách sạn Marina Bay ở Singapore. Cô thích có một cái mặt mà cái nụ cười đẹp. Much better than before. Nó đẹp hơn hồi trước kia. This is X-rays before and 7 months later. Đây là hình ảnh của trước và sau 7 tháng điều trị. You have to see the incisor relationships. Các bạn nhìn vào cái tương quan của cái nhóm răng cửa hàng trên và hàng dưới. Also, no side effect before and 7 months later. Và chúng ta cũng không thấy có những cái phản ứng phụ trong răng sau 7 tháng điều trị. Let me explain one trouble. Tôi sẽ giải thích với bạn một số cái vấn đề. We have 3 patterns of troubles in E-liner treatment. Thì thông thường mà chúng ta hay gặp hai cái vấn đề chính. Ba cái vấn đề chính. The first one, hey Dr. Kim, your aligner doesn't fit in the step 1 soft. Why? Because your stone model is deformed. You have to take an impression and send me again. Thì nếu như mà cái ngay từ cái khay đầu tiên step 1 á, mà cái khay nó đã không vào ở trong cái miệng, không có khít hoàn toàn trong miệng của bệnh nhân, thì có nghĩa là vì sao? Là do cái mẫu hàm đó đã bị biến dạng. Second one is in the middle of steps, aligner doesn't fit. Cái vấn đề thứ hai là trong cái khoảng giữa của quy trình điều trị thì cái khay nó không còn khít vào trong miệng bệnh nhân nữa. Why? Vì sao vậy? Because patient didn't use well in previous steps. Bởi vì thường là do bệnh nhân không có mang cái khay trước đó nó cho nó đúng hoàn toàn, nó khít hoàn toàn trước khi đổi cái qua cái step mới. We know patient must wear the recliners 17 hours every day. Chúng ta đã biết là bệnh nhân cần phải mang cái máng là cái máng 17 tiếng một ngày. We divide the tooth movement in each steps. Expansion, step 1, step 2, rotation control, step 3, intrusion control, step 4, like this. So if patient skip one, otherwise less wearing time than 17 hours, we cannot reach to the final treatment goal.